cái tính nóng này của tôi. Cuộc thi quốc y đỉnh phong, giải nhất 30 triệu. Đại y đường muốn lấy suất tham gia thì phải đăng ký thông qua y quán. Đại y đường trông cũng được. Chính là chỗ này. Tôi muốn báo danh. Phiếu báo danh ở đây. Tự lấy mà điền đi. 30 triệu, tôi đến đây. Nếu mình giành được giải thưởng thì có thể sửa sang lại sân viện cho sư phụ, xây một phòng khám miễn phí cho bà con làng xóm rồi. Chị Mạn Thanh, kẻ vô danh từ đâu ra? Tô Mạn Thanh, người phụ trách một khoa trong đại y đường. Dám cướp suất tham gia của chị. Lý Mộc Mộc, bác sĩ đại y đường. Đi xem sao. Diệp Thanh Hoan, có phải cô ta đang dựa hơi danh phận thiếu phu nhân nhà họ Phó mà ra ngoài quẹt thẻ tiêu xài, làm càn làm bậy không? Phó tổng, ngài còn chưa đưa thẻ cho phu nhân mà. Với thân phận của cô ấy, đến các cơ sở của nhà họ Phó chúng ta đâu cần phải quẹt thẻ nhỉ? Phu nhân ở bên ngoài cũng chưa từng nhắc đến mối quan hệ với ngài. Lẽ nào lại vậy? Không lẽ cô ấy không có ý đồ gì với tôi sao? Đúng rồi, Phó tổng, chẳng phải dưới tên ngài có một đại y đường sao? Phu nhân đã đến đó, muốn làm một trợ lý y tế ở đó. Tôi muốn xem rốt cuộc cô ấy đang giấu giếm điều gì. Đi, đến đại y đường. Tôi điền xong rồi. Cô làm cái gì đấy? Diệp Thanh Hoan, quê quán ở vùng núi. Sư phụ là cao nhân ẩn thế. Cô đọc tiểu thuyết võ hiệp nhiều quá rồi đấy hả? Có biết giải quốc y đỉnh phong là tầm cỡ thế nào không? Tiến sĩ, giáo sư đến nơi cũng phải xếp hàng đấy. Một trợ lý y tế, ngay cả chứng chỉ hành nghề cũng không có, thì mặt dày đến đây làm gì? Ai đang sủa đấy? Có bằng cấp thì ghê gớm lắm sao? Y thuật là phải nhìn vào hiệu quả điều trị. Cao nhân ẩn thế, tôi thấy đó là kẻ lừa đảo giang hồ thì có. Nếu để cô đại diện cho đại y đường đi thi, chẳng phải đang bôi cho chát chấu lên mặt phó tổng, để người trong ngành cười cho thối mũi sao? Số người sư phụ tôi cứu được còn nhiều hơn số gạo cô ăn đấy. Trả lại cho tôi. Rác rưởi thì nên vứt vào thùng rác. Giờ thì cô hợp với đống rác đó hơn đấy. Anh còn bảo cô ta không gây chuyện. Tôi thấy cô ta sắp dỡ tung cái đại y đường của tôi rồi. Phó tổng, có lẽ có hiểu lầm gì chăng? Trợ lý y tế mới này hoang dã quá đấy. Vậy mà dám khiến bác sĩ Tô, sợ là sắp bị đuổi việc rồi. Bác sĩ Tô sao có thể tha cho cô ta được? Được, cô được lắm. Đừng tưởng giở trò vô lại là có thể tham gia thi đấu. Hôm nay tôi sẽ cho cô biết thế nào là rào cản chuyên môn. Đi mang đống dược liệu bị trộn lẫn trong kho thuốc tới đây. Rõ. Cứ đợi mà mất mặt đi cô. Trong vòng 2 phút, từ đống dược liệu này chọn ra 3 loại tương khắc. Chọn đúng, tôi sẽ cho cô vào đại y đường làm trợ lý y tế. Chọn sai thì cút khỏi kinh thị ngay lập tức. Chỉ vậy thôi sao? Đây chẳng phải là điều cơ bản nhất của nghề y sao? Cô cứ nổ đi. Đống dược liệu này nhìn cứ như anh em sinh đôi vậy. Không có 3 năm kinh nghiệm trong nhà thuốc, e là ngay cả đương quy với độc hoạt cũng chẳng phân biệt nổi đâu nhỉ. Không giấu gì cô, tôi 3 tuổi học y, 4 tuổi đã tinh thông dược lý. Có câu nói thế nào nhỉ? Ve sầu mùa hè không thể bàn chuyện băng giá. Gà mờ, đừng có mà học đòi gái sớm. Cô, Phó tổng, ngài xem cô ấy liệu có làm được không? Chỉ là làm màu
Trong tài liệu tôi bảo anh thu thập, chẳng phải đã viết rõ rồi sao? Từ nhỏ cô ta đã nghịch ngợm không ai bằng, nên mới bị nhà họ Diệp tống về quê. Thì hiểu biết gì về y thuật chứ? Đừng nói nhảm nữa. Bắt đầu đi. Cô ấy làm được thật. Đậu xanh. Đây, sao có thể chứ? Quá vô lý rồi. Phụ tử phản bán hạ, can Khương Ố Hoàng Liên, sinh nam tình trạng cồn. Chẳng khác nào một combo kịch độc. Xong rồi. Tốc độ này, sao có thể chứ? Trời đất ơi, vừa xảy ra chuyện gì vậy? Tôi còn chưa kịp chớp mắt, sao cô ấy đã phân loại xong hết rồi? Nhanh quá rồi đấy. Ăn may thôi, chắc chắn là ăn may. Đã muốn ở lại như vậy thì cả đời này cứ ở lại tiệm thuốc làm người giúp việc đi. Công việc phơi thuốc, phân loại thuốc này rất hợp với cô đấy. Không xong rồi bác sĩ Tô, giáo sư Trương ở bệnh viện quốc tế bên cạnh đang dẫn theo truyền thông và bệnh nhân tới tận nơi gây chuyện kìa. Lão già này lại muốn gây sự. Một ngày không gây sự với Đại Y Đường là lão ta không chịu nổi đúng không? Đi, gặp lão ta. Mau chụp. Đại Y Đường, giáo sư Trương, chuyên gia Tây Y kỳ cựu, xưng danh là song tuyệt trung Tây Y. Theo tôi thấy thì cũng chỉ là mấy kẻ hữu danh vô thực, lấy Trung Y ra làm chiêu trò mà thôi. Vị bệnh nhân này sau tai nạn giao thông đã bị liệt chi dưới. Bệnh viện quốc tế chúng tôi đã tổ chức hội trần với các chuyên gia toàn cầu. Kết luận là dây thần kinh bị hoại tử vĩnh viễn, cả đời không thể đứng dậy được. Vậy mà có kẻ lại dám nói với tôi rằng Đại Y Đường dùng mấy cây kim rẻ tiền là có thể khiến anh ta đứng dậy được. Hôm nay tôi đến đây để vạch trần. Nếu các người không chữa khỏi cho anh ta, tôi sẽ phơi bày các người ra toàn cầu. Đến lúc đó, tôi thấy Đại Y Đường các người nên đổi thành tiệm rửa chân, đấm bóp, ngâm chân, cũng coi như không uổng phí đống thảo dược đó của các người. Ông đang nói bậy bạ gì đấy? Khẩu khí lớn thật đấy. Sao? Sợ rồi hả? Phó tổng vẫn còn ở đây. Cuộc so tài này tôi tuyệt đối không thể thua. Ai nói tôi sợ chứ? Nếu tôi chữa khỏi, bệnh viện quốc tế của ông sẽ phải đóng cửa ngay lập tức. Được thôi, mời. Nếu vị truyền nhân của thần y có ở đây, chắc là chữa được nhỉ. Xem ra anh cũng thấy Tô Mạn Thanh này sắp thua rồi. Cô là mèo hả? Đi đứng không có tiếng động. Nếu Đại Y Đường này thực sự phải đổi thành tiệm rửa chân thì ông chủ chắc chắn sẽ tức mất mạng mất. Chuyện đó thì liên quan gì đến cô? Cô chẳng qua cũng chỉ là một tạp vụ. Tạp vụ? Anh cũng chỉ được cái mã ngoài nên mới được ở đây làm lễ tân. Nói khó nghe một chút thì là gác cổng đấy. Có gì mà phải lên mặt? Tôi là... Chẳng lẽ cô ta không biết thân phận của tôi sao? Phó tổng, hội trần bắt đầu rồi. Thủ pháp châm cứu này cứ như mở hộp mũ ấy, còn phải nhìn hình mà châm. Trẻ con 3 tuổi còn châm chuẩn hơn cô ta, chỉ giỏi nói lời châm chọc. Cô giỏi như vậy, cô có nắm chắc việc chữa khỏi cho bệnh nhân đó không? Chuyện nhỏ như con thỏ, chỉ giỏi chém gió. Cô làm gì thế? Cô đang châm vào dây thần kinh đấy. Mưu sát hả? Mọi người ơi, mọi người nhìn cho rõ này. Đại Y Đường trình độ chỉ đến mức này thôi. Đúng là châm bừa châm bãi. Tôi không cố ý mà. Xong đời rồi. Đại Y Đường chúng ta sắp phải đổi thành tiệm rửa chân thật rồi. Tôi đã bảo mà, Trung Y toàn là lừa đảo. Hôm nay đúng là chứng thực rồi. Đại Y Đường còn ai nữa không? Đồ lừa đảo.
Để tôi. Đáng ghét. Cố tình muốn thể hiện trước mặt phó tổng. Đây lại là ai nữa đây? Chẳng lẽ cũng là bác sĩ của đại y đường các người sao? Cô ta đến tư cách làm bác sĩ còn không có, chỉ là một đứa tạp vụ ở nhà thuốc thôi. Một đứa tạp vụ mà cũng dám nhúng tay vào việc chữa bệnh sao? Đúng là thắp đèn trong nhà xí. Cô chán sống rồi hả? Tôi tự hỏi kẻ nào đang phun phân đầy mồm ở đây. Tuy nhiên, chỉ cần tôi ra tay thì không có từ mất mạng. Diệp Thanh Hoan, cô im miệng, đừng có ở đây mà làm mất mặt nữa. Diệp Thanh Hoan, cô đừng tưởng mình biết vài loại thảo dược là có thể ở đây làm càn. Đây chưa tới lượt cô lên tiếng. Cô bé, cô muốn chữa đúng không? Cô có biết nếu chữa không khỏi thì phải trả cái giá thế nào không? Nếu tôi chữa không khỏi thì tùy ông xử lý, nhưng tôi không thể nào thất bại. Khẩu khí lớn thật đấy. Được, tôi cá với cô. Nếu tôi chữa khỏi thì lời cá cược trước đó của các người coi như hủy bỏ. Hơn nữa, tôi muốn có suất tham gia giải quốc y đỉnh phong. Không thể nào. Cô đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Tôi sẽ không nhường suất tham gia đó cho cô đâu. Cô nói xem, nếu ông chủ biết đại y đường bị đổi thành tiệm rửa chân, cô đoán xem liệu ông ấy có đuổi cổ cô đi không? Được, tôi đồng ý với cô. Nhưng nếu cô chữa không khỏi, cô phải gánh chịu mọi hậu quả và vĩnh viễn cút khỏi đại y đường. Tôi là truyền nhân của thần y, sao có thể thua được? Quyết định vậy đi. Người phụ nữ này chỉ biết gây thêm rắc rối cho tôi. Nếu vị truyền nhân thần y đó ở đây thì chắc chắn sẽ không mạo hiểm như vậy. Tìm truyền nhân thần y tới đâu rồi? Phó tổng, người chúng ta phái đi nói với tôi rằng truyền nhân của thần y đã xuống núi rồi. Muốn tìm cô ấy chẳng khác nào mò kim đáy bể. Tiếp tục tìm, cử thêm người đi, bất kể phải trả giá thế nào cũng phải mời được cô ấy về đại y đường của tôi. Rõ. Một tạp vụ thì biết gì về y thuật chứ? Đừng có đến cả kim cũng không biết dùng đấy. Chờ xem cô ta bẽ mặt đi. Bệnh nhân đó tôi đã xem qua rồi. Thần kinh hoàn toàn không có phản ứng. Đây không phải là hoại tử thần kinh. Hồ đồ. 17 chuyên gia trên toàn cầu. Kết luận đã rõ ràng rành mạch. Hoại tử thần kinh vĩnh viễn. Còn nhóc danh như cô thì biết cái gì? Đây là do lúc tai nạn xe tụ huyết chặn ở huyệt hoàn khiêu, khí mạch không thông nên mới dẫn đến liệt. Các người chỉ xem phim chụp, tất nhiên là không nhìn ra rồi. Ngông cuồng. Đó là hội trần của các chuyên gia hàng đầu đấy. Nếu những chuyên gia đó mà còn không chẩn đoán ra, cái đầu thùng rỗng kêu to như cô thì có bao nhiêu phần thắng? Nếu bây giờ cô chịu nhận thua, có lẽ tôi có thể xin giúp cho cô đỡ phải chịu khổ. Chỉ 3 huyệt này thôi. Nhìn cho kỹ đây. Đang làm gì vậy? Cô ta đang làm gì vậy? Không biết, nhưng hình như là đang quan sát nhịp thở của bệnh nhân đấy. Hít vào. Chỉ vậy là châm xong rồi sao? Tôi đã nói mà. Cử động rồi. Ngón chân của anh ấy cử động rồi. Thủ pháp châm cứu này không thể nào. Đây rõ ràng là hoại tử thần kinh vĩnh viễn mà. Hoa mắt. Chắc chắn là hoa mắt rồi. Xương theo nhịp thở mà động, kim theo khớp xương mà đi. Chẳng lẽ đây là thủ pháp châm cứu cốt độ đồng thân thốn đã thất truyền từ lâu? Trong linh khu cốt độ từng ghi chép rằng có thể dựa vào lúc hô hấp mà các khớp xương co giãn để châm cứu, chuyên trị bệnh liệt do trật khớp xương. Nhưng thầy của tôi nói thủ pháp này đã thất truyền từ lâu rồi. Nghe nói ngoài thần y Lục, người ẩn cư trong núi sâu,
thì không còn ai biết dùng bộ châm pháp này nữa. Tại sao Diệp Thanh Hoan lại biết dùng? Y thuật là do ở hiệu quả điều trị, chứ không phải mấy cái trò hoa mỹ này. Đây chẳng qua chỉ là cơ bắp co giật. Ai mà chẳng từng hoa mắt. Có bản lĩnh thì cô bảo anh ấy đứng dậy đi 2 bước xem nào. Đúng đấy, châm cứu hoa mỹ thế này thì có ích gì chứ. Có bản lĩnh thì cô bảo anh ấy đứng dậy đi. Các người có tin chỉ cần rút kim ra, anh ấy sẽ có thể đứng dậy đi lại không? Thế thì cô rút thử xem. Nếu hôm nay anh ấy có thể đứng dậy được, tôi sẽ ăn hết số kim này. Được. Đi vài bước thử xem. Tôi thật sự có thể đi được rồi. Trời đất, ông ấy đứng dậy được thật rồi, còn nhảy được nữa. Đây là phép thuật gì vậy? Vừa nãy còn liệt cơ mà. Không thể nào. Anh đi thêm 2 bước nữa cho tôi xem nào. Ông tự xem đi. Đầu gối có thể co lại, chân có thể nhón lên, khỏi thật rồi. Còn đáng tin hơn, đống báo cáo dỏm của các người nhiều lắm. Diệp Thanh Hoan, rốt cuộc cô là ai? Tôi thua rồi. Môi giới bất động sản nào đó ở Kinh Thị. Sớm biết vậy, mình đã thuê nhà trước khi xuống núi rồi. Không lẽ mình thực sự phải ngủ gầm cầu sao? Sư phụ nói, lòng người dưới núi khó dò. Đêm hôm khuya khoắt thế này, không chừng lại gặp phải kẻ xấu thật đấy. Các người định làm gì? Còn tiến lại gần là tôi báo cảnh sát đấy. Tôi nói cho các người biết, tôi châm cứu điểm huyệt siêu đỉnh đấy. Các người đừng có qua đây. Biệt thự của Phó Cảnh Từ. Được rồi, đi đi, đưa đến phòng ngủ phụ đi. Phó Tổng, phòng ốc đã được dọn dẹp theo đúng yêu cầu của ngài rồi. Phòng ngủ chính vẫn để cho ngài, phòng phụ dành cho phu nhân. Ngài cứ yên tâm, đồ dùng sinh hoạt đều đầy đủ cả. Đảm bảo phu nhân ở sẽ rất vui vẻ. Nếu không phải thấy cô ta ngoài phố đáng thương, thì tôi cũng chẳng thèm quản đâu. Vâng. Phó Tổng của chúng ta nhân từ quá. Ngài tuyệt đối không phải vì biệt thự này gần phòng khám, cũng tuyệt đối không phải vì sợ phu nhân trên đường bị kẻ xấu bắt cóc đâu. Người đâu rồi? Sao vẫn chưa đón về? Tính thời gian thì giờ này cũng phải đến rồi chứ. Cô nương, chúng tôi thật sự không lừa cô đâu. Ở đây có phòng cho thuê thật mà. Dám lừa tôi, các người mất mạng chắc rồi. Phó Cảnh Từ, sao anh lại ở đây? Đây là nhà anh sao? Tôi hiểu rồi. Loại người mạo danh, giả làm phó tổng như anh, tìm người ở ghép để ăn trực, chẳng phải là chuyện quá bình thường sao? Tôi mạo danh, lừa đảo. Phó tổng bình tĩnh, nóng giận là ma quỷ đó. Đừng giả vờ nữa. Bằng chứng rành ra đấy, anh tự xem đi. Tin chấn động đây. Người sáng lập Đại Y Đường, đại thiếu gia nhà họ Phó, Phó Cảnh Nguyên, tối qua xuất hiện tại một Phó Cảnh Từ, anh dù có nghèo đến đâu cũng không được giả danh phó tổng, lừa đảo chứ. Vậy ra là cô hoàn toàn không biết tôi là ai, còn giả vờ nữa. Cái đuôi cáo của anh đã lộ ra tận trời rồi kìa. Còn làm bộ làm tịch, thuê trợ lý. Một ngày bao nhiêu tiền? 50. Đã bị cô phát hiện rồi, thì tôi cũng nói thật với cô, tôi quả thật không có tiền. Giả làm phó tổng
cũng là chuyện bất đắc dĩ thôi. Thế mới đúng chứ. Anh yên tâm, chỉ cần anh không nói chuyện của chúng ta ra ngoài, tôi có miếng thịt thì anh có miếng canh. Tiếc quá đi mất. Tiếc cái gì? Chủ nhà bảo là căn nhà này chỉ cho các cặp đôi thuê. Hơn nữa, nếu là vợ chồng dọn vào ở thì tiền thuê nhà giảm 90%. Giảm 90% cơ hả? Thế chẳng khác nào được ở miễn phí rồi. Hai người không lẽ là... Cô gái ơi, chủ nhà không thiếu tiền, chỉ là muốn hưởng chút không khí vui vẻ của người trẻ thôi. Nếu hai người không phải cặp đôi thì đành mời hai người rời đi thôi. Đợi đã. Chúng tôi là vợ chồng, hàng thật giá thật. Tôi ít học, cô đừng hòng lừa tôi. Dù sao cũng đăng ký kết hôn rồi mà. The film was translated and narrated by M Media. Thế này là được rồi chứ gì? Được, quá được ấy chứ. Vậy chúc hai vị tối nay ngủ ngon. Cô ấy hôn mình. Cô ấy sẽ không thực sự có ý với mình đấy chứ. Người phụ nữ này tuy ngang ngược, nhưng nếu là thật lòng, cho cô ấy một cơ hội cũng không phải không được. Anh đừng có mà tưởng bừa đấy nhé. Tôi làm vậy chỉ vì tiền thuê nhà được giảm 90% thôi. Giảm 90% đấy nhé. Bây giờ kiếm tiền khó thế nào anh biết mà. Cái khó ló cái khôn. Cô chỉ vì tiền thuê nhà thôi sao? Chứ còn gì nữa. Còn có thể vì gì chứ? Không có lấy một chút nào. Là vì tôi sao? Không có. Sao tôi có thể thích loại người vừa tự cao vừa lừa đảo như anh? Làm gì đấy? Tôi chỉ nói là thuê chung thôi, chứ có nói là ở chung đâu. Anh đừng có được đằng chân lên đằng đầu. Tôi là muốn nói với cô, tầng 2 là phòng của tôi. Những phòng ở tầng 1 này cô cứ tùy ý chọn, trừ khi cô muốn chen chúc trên một chiếc giường với tôi. Ai thèm chen chúc với anh chứ? Tôi với anh chưa có thân đến mức đó. Thạch Nhạc, đại diện Trung y thế hệ mới. Nghe nói đại y đường mới có một thần y dùng thuật châm cứu thất truyền để giành chiến thắng trong cuộc thách đấu. Tôi phải tận mắt chứng kiến xem con nhóc đó lợi hại đến đâu. Diệp Thanh Hoan đâu? Ra đời tiếp chiêu. Cô bị điên hả? Tôi vừa mới sắp xếp xong. Tôi đây là đang kiểm tra công việc đấy. Đống thảo dược này ẩm đến mức vắt ra được cả nước rồi này. Cô muốn để bệnh nhân ăn phải đống thảo dược mốc meo này để hủy hoại đại y đường hả? Được, tôi đi phơi lại ngay. Đừng giận. Tức giận sinh bệnh thì không ai chịu thay cho đâu. Cô ta chẳng qua chỉ là một người phụ nữ ngu ngốc, bị kẻ mạo danh phó tổng kia quay như trong chóng. Cô ta thì hiểu cái gì chứ? Không cần chấp nhặt với cô ta. Cô đừng có quá đáng. Người cô đang nói đến là đại diện Trung y thế hệ mới, tuyển thủ sáng giá của giải quốc kỳ đỉnh phong, thiên tài Trung y Thạch Nhạc. Chính là anh ấy. Vừa mới đứng ở cửa gọi tên, chỉ đích danh muốn tìm Diệp Thanh Hoan để thách đấu.
Phải làm sao đây chị Mạn Thanh? Không thể để cô ta tiếp tục tỏa sáng được nữa. Trận thách đấu này tôi sẽ đi thay cô ta. Thắng thì vinh quang là của tôi, thua thì mất mặt cũng là mất mặt của Diệp Thanh Hoan. Cô ta thôi, cứ thế đi. Chị Mạn Thanh yên tâm, đảm bảo không để cô ta cướp mất hào quang của chị nữa. Diệp Thanh Hoan, chị Mạn Thanh bảo cô đến kho lấy Long Diên Hương thượng hạng ra để dùng. Cẩn thận đấy, nếu làm hỏng có bán cô đi cũng không đền nổi đâu. Kho dược liệu. Dược liệu quan trọng thế này mà lại để tôi đi lấy sao? Tô Mạn Thanh, con cáo già này chắc chắn không có ý tốt gì rồi. Thôi, lấy xong chuồn lẹ vậy. Không phải chứ? Mở cửa đi. Có ai không? Mở cửa mau. Có ai không vậy? The film was translated and narrated by M-Media. Cô chính là Diệp Thanh Hoan, người dùng châm pháp thất truyền để thắng trận đấu, dùng ngũ âm trị liệu, ổn định chứng rối loạn lưỡng cực đó hả? Chính là tôi. Quấn kín mít như cái bánh chưng, chắc là đồ xấu xí rồi. Không sao, ngoại hình không quan trọng, y thuật mới là thước đo. Đã muốn thách đấu thì phải có chút vật cược chứ. Có dám cược? Nếu ai thua thì tự nguyện rút khỏi cuộc thi quốc y đỉnh phong năm nay không? Phụng bồi đến cùng. Vừa hay tôi đã mời Âu Dương lão tiên sinh đến làm chứng. Âu Dương tiên sinh, bậc đại sư y học. Trời ơi, Thạch Nhạc vậy mà mời được lão Âu Dương đến chủ trì rồi. Có ông ấy ở đây, e là sắp có kịch hay để xem rồi. Nghe nói vị này chính là giám khảo của cuộc thi quốc y đỉnh phong đấy. Nếu Diệp Thanh Hoan mà tỏ ra sợ hãi thì coi như tiêu đời thật rồi. Tôi sợ cái gì chứ? Dù có thua thì người tiêu đời là Diệp Thanh Hoan, chứ đâu phải tôi. Tập đoàn Phó Thị. Phó tổng, Thạch Nhạc đến Đại Y Đường thách đấu với phu nhân rồi, còn mời cả lão Âu Dương làm giám khảo. Ngài xem chúng ta có nên qua đó không? Thạch Nhạc, thiên tài trung y đó sao? Đúng. Không cần, chúng ta họp trước đã. Châm pháp của Diệp Thanh Hoan, anh ta không phải đối thủ. Thủ pháp dứt khoát, biện chứng chính xác. Y thuật của Thạch Nhạc tiến bộ rất nhiều. Cuộc thi quốc y đỉnh phong năm nay, tôi rất kỳ vọng vào cậu. Y thuật của Thạch Nhạc e là sắp đạt đến cảnh giới thần thánh rồi. Một bệnh nhân mất ngủ kinh niên mà ngủ thiếp đi ngay lập tức. Đúng vậy. Vị bác sĩ kia tên là gì ấy nhỉ? Diệp Thanh Hoan. Chưa nghe bao giờ. Diệp Thanh Hoan, đến lượt cô rồi. Diệp Thanh Hoan, chẳng lẽ cây sáo này của cô còn có bí ẩn gì khác sao? Đối phó với loại thí sinh như anh, tôi chỉ cần dùng một phần công lực là đủ rồi. Cô không tôn trọng đối thủ, không kính trọng bệnh nhân, căn bản không xứng làm bác sĩ. Mau bắt đầu đi. Cái quái gì thế này? Cái gì thế này? Đậu xanh, chuyện gì thế này? Tôi muốn ngủ. Sao càng nghe càng thấy bực bội vậy chứ? Càng nghe càng thấy bực bội. Hồ đồ. Cái thứ ngũ âm liệu pháp gì thế này? Tôi thấy cô mới là người ngũ âm không thông thì khó chữa bệnh cho người ta ra nông nỗi này. Tôi thấy cô nên chuyển nghề sớm đi thì hơn. Diệp Thanh Hoan, cô tiêu đời rồi. Sư phụ, con sắp mất mạng rồi. Con còn chưa kịp sửa nhà cho người, còn chưa xây phòng khám miễn phí cho bà con dân làng nữa.
Phó Cảnh Từ, đồ giả mạo nhà anh. Cũng không biết lúc tôi mất mạng rồi, anh có vì tôi mà rơi nước mắt không? Kết thúc cuộc họp, Diệp Thanh Hoan có khả năng đã gặp chuyện. Tới Đại Y Đường ngay. Phó tổng, phu nhân đang đấu y với Thạch Nhạc, sao lại còn đeo khăn che mặt với nó nữa? Không đúng, cô ta không phải Diệp Thanh Hoan. Mau lục soát cho tôi, cho dù có lật tung Đại Y Đường lên cũng phải tìm cho ra Diệp Thanh Hoan. Rõ. Ai đó? Có ai ở đó không? Cứu tôi với. Cứu tôi. Rơi vào nông nỗi này, tất cả đều là do cô tự chuốc lấy. Xem sau này cô còn làm sao quyến rũ phó tổng, cướp danh tiếng của chị Mạn Thanh nữa. Tôi không biết phó tổng nào cả. Phó Cảnh Từ, anh ta là đồ giả mạo. Còn ra mồm, đi mất mạng đi. The film was translated and narrated by M Media. Phó tổng, sao ngài lại ở đây? Diệp Thanh Hoan đâu? Tôi không biết. Cô chắc chứ? Cô dám giấu tôi? Tôi nói, tất cả là do Tô Mạn Thanh ép tôi, không liên quan đến tôi. Phó tổng ơi, cô ấy đâu? Ở kho dược liệu. Thanh Hoan, Diệp Thanh Hoan, đừng ngủ. Tỉnh lại đi. Phó Cảnh Từ, tôi đây. Người đâu? Mau gọi người tới đây. Phó tổng, phu nhân bị thiếu oxy cấp tính, cần phải cấp cứu ngay lập tức. Tôi biết làm hô hấp nhân tạo, good. Nhưng mà nếu không cấp cứu ngay, cô ấy sẽ... Thắng thua đã định, đã cược thì phải chịu thua. Ký vào đơn rút lui đi. Nếu tôi không ký thì sao? Đơn hủy đăng ký thi. Diệp Thanh Hoan, cô coi thường y thuật, lừa gạt bệnh nhân, hoàn toàn không xứng làm bác sĩ, càng không có tư cách tham gia thi đấu. Theo thỏa thuận, tự động ký vào đó đi, tự động rút lui. Đừng để tôi càng thêm khinh thường cô. Rút lui. Diệp Thanh Hoan, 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 rút lui. Chuyện gì thế này? Phu nhân, có kẻ đang mạo danh cô để đấu y với Thạch Nhạc. Xem ra thắng thua đã rõ. Kẻ mạo danh đang làm thủ tục rút lui rồi. Cái gì? Phó tổng, anh thả tôi xuống. Cô vừa mới ổn định lại thôi, nghỉ ngơi thêm đi. Chuyện ở đây cứ để tôi xử lý, được không? Một kẻ mạo danh như anh thì xử lý được cái gì? Không được, tôi không thể để họ tiếp tục hắt nước bẩn lên người mình. Anh yên tâm đi, tôi làm được mà, nhanh lên. Thanh Hoan, hôm nay tôi nhất định phải đích thân vạch trần bộ mặt thật của cô ta. Anh tìm chỗ nào đó trốn đi trước, nếu không để họ phát hiện anh là đồ giả, cả hai chúng ta đều tiêu đời đấy. Nhanh. Cho người điều tra, chuyện hôm nay phải điều tra cho ra nhẽ. Dám động đến người của tôi trên địa bàn của tôi, xem ra cô ta sống chán rồi. Rõ. Rút lui. Được. Tôi ký.
Đợi đã. Cô cũng xứng ký tên tôi sao? Sao cô ta lại đến đây? Khốn nạn, Lý Mộc Mộc, cái con phế vật này, đến một người cũng không trông nổi. Có chơi có chịu. Quy tắc này tôi hiểu. Chỉ là cái tên có phải bị nhầm rồi không? Diệp Thanh Hoan thua cuộc. Tất nhiên là ký tên Diệp Thanh Hoan rồi. Cô từ đâu chui ra vậy? Cút ngay. Đừng làm hỏng chuyện tốt của tôi. Nếu không, tôi cho cô làm trợ lý y tế cũng không xong đâu. Tôi sợ quá cơ. Đậu xanh, đây chẳng phải Tô Mạn Thanh sao? Cô làm gì thế? Làm gì sao? Tất nhiên là để mọi người xem thử. Rốt cuộc là ai đang mạo danh tôi, coi thường y thuật, lừa gạt bệnh nhân. Tô Mạn Thanh. Nói bậy. Đó là do tôi sợ y thuật của cô quá kém, làm hỏng danh tiếng đại y đường, nên tôi mới tốt bụng thi đấu thay cô. Tôi khinh. Tốt bụng? Tôi thấy kiểu hành nghề như cô mới thực sự làm hỏng danh tiếng đại y đường đấy. Vậy là hai người rốt cuộc ai mới là Diệp Thanh Hoan? Tất nhiên là tôi. Vô vị. Chán ngắt. Đợi đã. Vừa rồi có người mạo danh tôi, có dám cùng tôi, chính chủ này thi đấu lại một trận không? Không cần. Đại y đường mà có thể nuôi dưỡng loại người như Tô Mạn Thanh, cái loại đồ giả lừa người này, ai biết cô có phải là đồ thùng rỗng kêu to cùng loại không? Đúng đấy, con nhóc này trông còn chưa mọc đủ lông, có khi đến cầm kim châm còn chẳng vững. Đúng là loại chỉ biết gáy to. Bây giờ trong đại y đường càng ngày càng nhiều loại người này. Chuyện hôm nay nếu không xử lý thỏa đáng, danh tiếng đại y đường sẽ tan tành, có khi đến tư cách tham gia quốc y đỉnh phong cũng mất luôn. Đợi chút. Thạch Nhạc, kỳ lân tử của giới trung y. Tôi từng nghe sư phụ nhắc đến anh. Tuổi còn trẻ mà y thuật đã đạt đến cảnh giới này, nhưng ta thấy so với ta vẫn còn kém một chút. Cô nói gì? Ta nói bàn về bản lĩnh thực sự, anh còn kém một bậc. Nếu không, sao lại không dám nhận lời thách đấu? Được, đấu thì đấu, đến lúc thua đừng có mà khóc nhè đấy. Cô nhóc này vui vẻ như vậy, chẳng lẽ thực sự có vài phần bản lĩnh? Thú vị. Diệp Thanh Hoan, cô có biết Thạch Nhạc là người thế nào không? Đấu với anh ta, cô căn bản không thể thắng nổi đâu. Người của đại y đường này đúng là không biết trời cao đất dày là gì. Chờ xem cô ta bị lật xe đi. Bắt mạch bằng dây tơ, đúng là vẽ chuyện. Đứng gần thế này còn bắt mạch bằng dây tơ cái gì chứ? Chỉ là trò mèo thôi. Lúc nãy Tô Mạn Thanh thổi sáo bừa bãi, giờ lại cầm sợi dây, giả thần giả quỷ ở đây. Đậu xanh, tốc độ tay này. Xong. Châm pháp của cô. Thạch Nhạc lại có vẻ mặt nghiêm trọng thế này. Chẳng lẽ Diệp Thanh Hoan chữa cho người ta hỏng người rồi sao? Tôi đã bảo mà, một con nhóc miệng còn hôi sữa mà dám mạo danh thần y, lần này thì gây đại họa rồi. Bệnh nhân không chỉ hô hấp ổn định mà mạch tượng còn mạnh mẽ hơn 3 phần so với lúc đến. Khuôn mặt vốn vàng vọt đã trở nên hồng hào, quầng thâm mắt cũng biến mất sạch sẽ. Châm pháp của cô là thứ ta hành y 10 năm nay chưa từng gặp bao giờ. Lời này của Thạch Nhạc rốt cuộc là khen hay chê vậy? Ai thắng ai thua đây? Thủ pháp bắt mạch của cô thật kinh ngạc, châm cứu lại nhanh và chuẩn, hiệu quả tức thì. Trận tỉ thí này ta thua rồi. Tâm phục khẩu phục. Tôi nghe nhầm sao? Thiên tài trung y lại tự miệng nói mình thua. Đúng vậy.
Thạch Nhạc lại dành cho Diệp Thanh Hoan sự đánh giá cao đến thế? Không thể nào. Cô ta thực sự thắng được Thạch Nhạc rồi. Người cứu mình trên núi hôm đó, rốt cuộc có phải là cô ấy không? Diệp Thanh Hoan phải không? Tôi nhớ cô rồi. Y thuật của cô rất giỏi. Tôi tên Thạch Nhạc. Tại cuộc thi quốc y đỉnh phong, chúng ta lại đấu một trận. Luôn sẵn sàng. Phó tổng, phu nhân đây là bắt tay bình thường với Thạch Nhạc thôi mà. Hoàn toàn là nghi thức giang hồ. Nghi thức giang hồ thôi. Đậu xanh. Cái người này ghen nhanh quá rồi đó. Sợ mất mạng mất. Không phải. Tô Mạn Thanh, cô lại lên cơn gì nữa thế? Chắc chắn là cô đã dùng thủ đoạn bẩn thỉu. Nếu không sao cô có thể thắng được Thạch Nhạc chứ? Người có tâm địa dơ bẩn thì thấy gì cũng dơ bẩn. Chẳng phải cô đang ghen tị với tôi vì y thuật của tôi cao hơn cô sao? Thì đã sao nào? Dù cô có y thuật cao siêu, tôi cũng có thể tạo ra vài tin xấu khiến cô phải rời khỏi đại y đường. Bị ổi. Bị ổi thì đã sao? Cô đừng quên, ở đại y đường này, ai mới là chủ? Muốn đấu với tôi, cô đấy còn non và xanh lắm. Sao tôi không biết? Đại y đường của tôi đổi chủ từ bao giờ thế? Phó tổng, tự viết đơn từ chức gửi nhân sự đi. Chuyện mạo danh, luật sư sẽ từ từ tính sổ với cô. Anh nghe tôi giải thích đã. Diệp Thanh Hoan, cô cứ đợi đấy cho tôi. Phó tổng, phu nhân dường như vẫn chưa biết thân phận của ngài. Như vậy cũng tốt, tự do tự tại. Nếu thực sự biết rồi, lại đâm ra câu nệ. Hơn nữa, tôi thích cô ấy như bây giờ. Phó tổng, vậy tôi đi trước đây. Nước. Tôi muốn uống nước. Nào. Chậm thôi. Uống chậm thôi. Đồ lưu manh. Sao anh lại ở trong phòng tôi? Cái gì mà phòng cô? Đây rõ ràng là phòng tôi, cô nhìn cho kỹ đi. Hơn nữa, vóc dáng như màn hình phẳng thế kia, tôi cũng chẳng buồn để mắt tới đâu. Tôi... Không phải. Tôi phẳng chỗ nào? Phẳng chỗ nào chứ? Rõ ràng là... Thôi được rồi, nể tình anh cứu tôi. Tôi không chấp nhặt với anh nữa. Bà nội, bà nghe lời đi. Ngoan ngoãn uống thuốc. Cho cháu thêm vài ngày nữa. Cháu nhất định sẽ tìm được truyền nhân của thần y về. Truyền nhân của thần y với chả không truyền nhân gì chứ. Bà không quan tâm. Bà đã xem đoạn phim cháu gửi. Cảnh cháu thân mật với cháu dâu ấy. Bà thích lắm. Buổi hội chẩn ngày mai, bà phải thấy được cháu dâu. Nếu cháu không mang nó về, bà chẳng cần biết danh y gì hết. Kể cả Hoa Đà có tới, bà cũng nằm ườn ra không trị bệnh nữa. Bà nội, bà đừng nóng vội. Sức khỏe của bà mới là quan trọng nhất. Bà không quan tâm. Chỉ cần ngày mai không thấy cháu dâu bảo bối của bà sẽ tổ chức một buổi mai mối, chọn vợ cho cháu.
trong đám danh y đó ngay tại chỗ. Nào. Phó gia chiêu mộ hiền tài, chữa bệnh cho lão phu nhân, thưởng 1 triệu. Người thắng cuộc được đặc cách vào chung kết giải quốc y đỉnh phong, thưởng 1 triệu, còn được đặc cách vào chung kết. Tôi muốn đăng ký. Phó tổng, vẫn chưa tìm được sao? Chưa. Cũng tại tôi không nói trước với cô ấy là hôm nay phải đưa cô ấy về gặp người nhà. Giờ thì không tìm thấy người đâu nữa. Bên bà nội phải làm sao đây? Alo. Vâng, tôi biết rồi. Phó tổng đã tìm thấy phu nhân rồi. Nghe bảo cô ấy đã đến hiện trường buổi hội trần rồi, đi đến nhà họ Phó. Chẳng lẽ cô ta biết tôi là ai rồi sao? Không phải. Phu nhân hình như đến để tham gia dự thi. Cái gì? Chuẩn bị xe đến nhà họ Phó. Được. Sảnh tiệc Phó gia, lần này chị Diệp Nhu mời đến chính là Diệp Nhu, em gái kế của Diệp Thanh Hoan, danh y số 1 kinh thị, bác sĩ Mạch. Vị trí quán quân buổi hội trần này, vị trí thiếu phu nhân nhà họ Phó, không thuộc về cô thì còn ai vào đây nữa? Khiêm tốn thôi, chủ yếu là bác sĩ Mạnh nể mặt tôi. Hơn nữa, đứa chị gái lớn lên ở quê của tôi, cô ta làm gì xứng đáng gả vào nhà họ Phó? Cũng chỉ có thể là tôi thay cô ta thực hiện hôn ước, để tránh làm mất mặt nhà họ Diệp chúng ta. Lâu rồi không gặp, không ngờ vẫn có thể tiếp tục hợp tác với ngài. Đây chẳng phải là bà chị nhà quê của tôi sao? Đến nhà họ Phó góp vui làm gì thế? Tất nhiên là đến để tham gia hội trần rồi. Một đứa trẻ không cha không mẹ mà cũng dám đến tham gia hội trần sao? Tôi nói cho cô biết, nếu cô chẩn đoán làm lão phu nhân xảy ra chuyện gì, 10 cái mạng của cô cũng không đền nổi đâu. Cút ngay cho tôi. Đứa con gái do Tiểu Tam sinh ra mà cũng xứng đáng sỉ nhục tôi và mẹ tôi sao? Cô dám đánh tôi? Bảo vệ, ném cô ta ra ngoài cho tôi. Tôi xem ai dám. Những người đến đây hôm nay đều là những đại gia có tiếng trong giới y dược kinh thị. Cô đến đây góp vui làm gì? Tất nhiên là đến để thắng hội trần, lấy giải thưởng 1 triệu, tiến thẳng vào chung kết giải đấu quốc y đỉnh phong rồi. Cô tự tin vậy sao? Chẳng lẽ cô chính là truyền nhân của thần y mà tôi đang tìm? Tất nhiên rồi. Không phải. Hoàn toàn là do thiên bẩm thôi. Tự học thành tài, hiểu chưa? Bớt tán tỉnh nhau ở đây đi. Còn truyền nhân của thần y nữa chứ? Cô ta chỉ là một con nhà quê. Đây chính là cứu binh mà cô tìm đến sao? Ăn mặc trông cũng ra dáng phết đấy. Không phải là bộ đồ 9 đồng 9 miễn phí vận chuyển trên Pinduoduo đấy chứ? Cô ngay cả tôi mà còn không nhận ra, mà còn dám hung hăng ở nhà họ Phó. Tôi đây là Phó. Anh điên rồi hả? Đây là địa bàn của Phó lão phu nhân đấy. Mạo danh Phó tổng ở đây mà bị vạch trần, cả hai chúng ta đều phải cuốn gói, cút khỏi đây. Tôi là cái gì chứ? Tôi thấy anh chẳng là cái gì cả. Còn đứng đó làm gì? Ném hai kẻ lưu manh này cùng ra ngoài cho tôi. Đợi đã. Ồn ào cái gì? Tưởng nhà họ Phó là cái chợ chắc. Lão phu nhân, có hai kẻ lừa đảo xông vào gây rối, muốn phá hỏng buổi hội trần của bà. Kẻ lừa đảo? Cô gái này là bác sĩ ta mời đến. Sao, cô có ý kiến gì hả? Dạ, không có. Được rồi, hội trần bắt đầu. Đừng làm phiền ta xem, cháu dâu ta. Khám bác sĩ. Phó lão phu nhân này, sao cứ nhìn tôi cười mãi thế? Bà ấy thấy cô thuận mắt, quý cô đấy. Mắt nhìn cũng khá đấy.
Diệp Thanh Hoan, con tiện nhân này, quen thói dùng chiêu trò lấy lòng người khác. Việc tôi dặn ông đã làm xong chưa? Mạnh tiên sinh, danh y số 1 kinh thị. Cứ yên tâm. Lát nữa thôi, cô ta sẽ thân bại danh liệt. Để xem lúc đó cô ta còn cười nổi nữa không? Lão phu nhân, đây là danh y, Mạnh tiên sinh từ kinh thị. Tôi đã đặc biệt mời ông ấy đến chữa trị cho bà. Có lòng rồi. Trời ơi, đúng là Mạnh tiên sinh thật này. Biết bao nhân vật tầm cỡ đang xếp hàng chờ ông ấy khám bệnh đấy. Diệp Nhu có thể mời được ông ấy. Buổi hội trần này thắng chắc rồi. Kính xin phó lão phu nhân, để Mạnh tiên sinh bắt mạch cho bà. Chờ Mạnh tiên sinh chữa khỏi cho phó lão phu nhân là tôi có thể trèo lên cành cao, hóa thành phượng hoàng rồi. Mạnh tiên sinh thấy sao? Mạch tượng của bà hư phù, khí huyết như tơ. E là thời gian không còn nhiều nữa. Cái gì? Tôi thấy chưa chắc. Bệnh tình này nhìn thì có vẻ hung hiểm, nhưng thực ra có thể cứu chữa. Ông lại trực tiếp phán án tử. Đúng là gã lang băm, làm hại người ta mà. Diệp Thanh Hoan, cô biết cái gì mà nói. Mạnh tiên sinh là danh y số 1 kinh thị đấy. Ngay cả ông ấy cũng bó tay. Cô ở đây giả vờ, ra vẻ cái gì chứ? Cô bé, hành nghề y không phải là trò chơi con nít đâu. Hơn nữa, mạch tượng của lão phu nhân đến thần tiên cũng khó cứu. Cô còn chưa bắt mạch mà đã dám nói là chữa được. Đúng là ăn nói bậy bạ. Cần gì phải bắt mạch? Tôi dùng là phương pháp chẩn đoán toàn ảnh tạng phủ. Chẩn đoán gì cơ? Chưa từng nghe qua. Chắc không phải trò lừa đảo giang hồ gì đấy chứ? Diệp Thanh Hoan, chúng ta đang chữa bệnh, chứ không phải đi xem bói toán đâu. Ấn đường tối sầm là do phổi bị ứ. Dưới mắt rung động là do tâm mạch tắc nghẽn. Rõ ràng là có thể cứu. Vậy mà ông lại nói thành bệnh nan y. Chắc không phải cố tình phóng đại bệnh tình để lừa tiền đấy chứ? Cô nói bậy. Phương pháp chẩn đoán này đã thất truyền từ lâu rồi. Thất truyền? Tôi còn biết ông can hỏa vượng. Thật âm hư. Đêm đi tiểu 10 mấy lần đúng không? Sao cô lại biết? Cô bé, cô có thể chữa bệnh cho ta không? Có thể. Mời cô ngồi xuống. Thật ra, ta sống đến tuổi này rồi. Diêm Vương có đến gọi hồn cũng là chuyện bình thường. Cô đừng căng thẳng. Chữa khỏi là phúc của ta. Chữa không khỏi cũng không trách cô. Lão phu nhân, bà cứ yên tâm. Tôi xin phép châm kim sơ thông huyết ứ cho bà trước. Cô ta không ra tay thì thôi. Bây giờ tôi không những phải khiến cô ta thân bại danh liệt, mà còn phải gán cho cô ta cái tội mưu hại lão phu nhân, để cô ta ngồi tù mọt gông. Yên tâm, tôi đã tẩm một ít thuốc vào dụng cụ rồi. Chỉ cần nó dám dùng, đảm bảo bà già đó ngất tại chỗ. Đây là cửu chuyển hoàn hồn đan, sư phụ cho tôi, có thể cải tử hoàn sinh, xương thịt tái sinh. Cái này chắc là y thuật không đủ nên dùng chiêu trò để lừa đảo đấy hả? Đây chắc không phải là thuốc tăng lực bọn lang băm hay bán đấy chứ? Tôi thấy nhé. Cô muốn cố tình hại mất mạng lão phu nhân thì có thứ này mà chữa được. Tôi ăn luôn cái bàn này. Tôi tin cô ấy. Cô gái nhỏ, cái mạng già này của tôi đánh cược hết vào cô đấy. Trời ơi, uống thật luôn kìa. Lỡ có chuyện gì không hay thì sao? Bà nội lão phu nhân. Diệp Thanh Hoan, cô cứ chờ mà vào đồn đi là vừa. Tôi, đứa nhỏ ngốc này, tôi đùa mọi người đấy.
Đậu xanh. Đây là cải lão hoàn đồng sao? Cái này không thể nào. Sư phụ ơi là sư phụ, viên thuốc này của người đúng là thần khí cứu nguy mà. May mà tôi nghe người luôn mang theo bên người. Dễ chịu quá. Y thuật của cô gái nhỏ này mạnh hơn kẻ họ Mạnh kia gấp trăm lần. Tôi tuyên bố, người đứng đầu buổi hội trần là Diệp Thanh Hoan, tiến thẳng vào chung kết giải quốc y đỉnh phong. Chúc mừng nhé. Được, chúc mừng nhé. Chúc mừng, hay quá. Có kẻ nào đó không chỉ bỏ thuốc độc, còn muốn đổ oan cho người khác. Thật sự coi nhà họ Phó chúng tôi là bù nhìn sao? Thì ra là vậy. Hóa ra là các người giở trò. Đây là đồ giả, là ghép đấy. Gan to bằng trời, dám động thổ trên đầu nhà họ Phó ta. Kẻ họ Mạnh kia vĩnh viễn bị xóa sổ khỏi giới y học. Nhà họ Diệp bị cắt đứt mọi quan hệ làm ăn. Người đâu? Ném hai kẻ đáng ghét này ra ngoài cho tôi. Lão phu nhân, không phải lỗi của tôi, đều là Diệp Như ép tôi cả. Nghe tin Phó Tổng đang ở Đại Y Đường, chúng tôi đặc biệt đến bái kiến. Nhà họ Lý ở Côn Châu, Lý gia chủ, cùng nhà họ Vương ở Hải Châu, Vương gia chủ, nhà họ Bạch ở Vân Châu, Bạch gia chủ. Mấy vị này đều là những nhân vật lớn, chỉ cần dậm chân một cái là cả kinh thị phải rung chuyển đấy. Chào Phó Tổng. Các người là ai? Tại sao lại cung kính với anh ta như vậy? Anh ta chỉ là một kẻ lừa đảo thôi. Hỗn xược. Phó Tổng há là người mà cô có thể vu khống sao? Mấy diễn viên quần chúng này khí chất mạnh thật đấy. Trông dữ dằn quá đi. Đừng sợ, họ chỉ nghiêm túc lúc này thôi, chứ sau lưng toàn là mấy kẻ hài hước thôi. Anh thực sự là thiếu gia nhà họ Phó sao? Diệp Thanh Hoan đó có gì tốt? Tại sao anh lại thiên vị cô ta? Chỉ vì cô ấy là người vợ hợp pháp mà tôi, Phó Cảnh Từ, đã cưới hỏi đàng hoàng. Nhu Nhu, hai người đã kết hôn rồi sao? Đây cũng là một phần của vở kịch hả? Miếng ngọc bội này đại diện cho quyền lực và toàn bộ tài sản của nhà họ Phó anh. Bây giờ anh dùng nó làm sính lễ. Thanh Hoan, em có đồng ý làm vợ anh không? Em đồng ý. Đừng nói chứ, miếng ngọc này khá nặng đấy. Chi tiết 10 điểm. Tốn không ít tiền nhỉ? Lát nữa tôi thanh toán cho anh. Em thích là được rồi. Vô giá đấy. Cô ta chỉ là một con nhóc nhà quê, dựa vào đâu mà làm phu nhân nhà họ Phó? Cô ấy không xứng. Chẳng lẽ cô xứng sao? Cô thậm chí còn chưa từng gặp mặt tôi, vậy mà đã gào lên đòi gả cho tôi. Chẳng phải là vì tham lam đống tài sản của nhà họ Phó thôi sao? Nhà họ Phó ở Indo chẳng phải vẫn còn một nhà máy thu hoạch chuối sao? Đưa cô ta đến đó trải nghiệm cuộc sống cho tốt đi. Người đâu? Chồng, anh cứu lấy Nhu Nhu đi. Thanh Hoan, hay là bỏ qua cho cô ấy đi. Dù sao chúng ta cũng là người một nhà mà. Người một nhà? Lúc cô ta vu khống tôi, sao không thấy nghĩ đến chuyện người một nhà? Đây là cô ta tự làm tự chịu. Được lắm. Hay cho cái đồ tiện nhân thấy mất mạng không cứu. Xem tôi có đánh mất mạng cô không? Tôi xem ai dám đụng vào cô ấy. Bảo vệ, đưa tất cả bọn họ đi. Đừng, buông tôi ra. Tôi không muốn đi thu hoạch chuối. Vợ, không bị dọa sợ chứ? Thả tôi ra. Không sao. May mà có anh. Cảm ơn sự diễn xuất nhiệt tình của mọi người. Được phục vụ Phó Tổng và Phu Nhân là vinh hạnh của chúng tôi. Tôi làm cho các người một chiếc túi thơm an thần nhé. Coi như là quà cảm ơn. Được, túi thơm được đấy.
Chờ đó, đi. Đây thực sự là phó tổng sao? Người mà chỉ cần một câu nói cũng có thể thay đổi cục diện thương trường. Lúc này đang ở tiệm thuốc làm chân sai vặt cho người ta. Phó Cảnh Từ, đem đống dược liệu này làm sạch cho em. Còn đống ngải cứu này cũng xay ra luôn đi. Được. Trời đất ơi, nghe nói phó tổng sợ nhất là bụi phấn. Cô ấy sai bảo phó tổng như vậy, e rằng sắp bị nhà họ Phó đuổi cổ rồi. Vợ ơi, em xem, xay xong rồi này. Xem thử. Thế nào? Phó Cảnh Từ, em đã nói với anh bao nhiêu lần rồi. Làm thuốc cũng như làm người, phải tỉ mỉ. Anh xay thô thế này, em dùng kiểu gì? Xay lại đi. Chuyện lạ đời. Vậy mà lại có người dám nói chuyện với phó tổng như thế. Phen này phó tổng chắc chắn sẽ nổi đoá. Vậy để anh xay lại. Sự tương phản này lớn quá rồi đấy. Bình thường chỉ cần trợn mắt cũng đủ khiến người ta khiếp sợ, thế mà trước mặt phu nhân lại ngoan như một con cún nhỏ. Có việc gì? Còn nhìn nữa, các người đừng hòng có được hợp đồng. Không có gì, phó tổng, ngài cứ bận đi. Chúng tôi ngồi nghỉ ngơi một chút là được. Phó Cảnh Từ, anh nhìn cái gì đấy? Mau xay tiếp cho em đi. Được, anh xay tiếp đây. Xem ra phó tổng đã hoàn toàn bị phu nhân kiểm soát rồi. Từ giờ chúng ta phải biết nhìn sắc mặt phu nhân mà làm việc đấy. Còn phải nói, giữ mạng quan trọng hơn. Làm xong rồi, các người mau qua xem đi. Mùi vị tuyệt thật. Tỉnh táo tinh thần, thật sảng khoái tâm trí mà. Đúng. Phu nhân, túi thơm này sánh ngang thần dược. Bảo sao có thể khiến phó tổng phục tùng đến thế. Thế này thì ai mà chịu nổi chứ. Sao nói nhiều thế nhỉ? Làm gì có, chỉ là tiện tay làm thôi mà. Nhưng trước khi quen em, anh còn quen một người. Y thuật của cô ấy cũng là tuyệt đỉnh. Mùi vị này và túi ngải cứu của cô ấy có chút giống nhau. Vậy sao? Chắc là do tất cả ngải cứu đều có chung một mùi thôi. Em chợt nhớ ra, phòng thuốc vẫn chưa dọn dẹp. Em qua xem thử đây. Phó tổng, sao ngài có thể nhắc người phụ nữ khác ngay trước mặt phu nhân chứ? Hơn nữa còn đem ra so sánh nữa. Đúng đấy. Có vấn đề gì sao? Phụ nữ vốn nhạy cảm. Ngài khen người phụ nữ khác, phu nhân chắc chắn sẽ ghen đấy. Đúng vậy. Các người nói đúng. Quay lại bảo trợ lý Trần ký hợp đồng đi. Nhà họ Phó nhường lợi nhuận 5%. Thật sao? Cảm ơn phó tổng. Còn không mau đi đi. Vâng, rõ rồi. Đi ngay đây. Không làm lỡ việc ngài đi dỗ vợ đâu. Rốt cuộc mình có nên nói cho anh ấy biết mình chính là người đã cứu anh ấy trên núi lúc trước không nhỉ? Nhưng nhỡ đâu anh ấy thấy mình lừa anh ấy, rồi giận dỗi không cho mình tham gia giải đấu quốc y đỉnh phong thì sao? Nhưng anh ấy đối xử với mình tốt như vậy, mình cũng nên đối xử chân thành với anh ấy mới phải. Đang nghĩ gì thế? Không có gì. Anh có chuyện muốn nói với em có chuyện muốn nói với anh. Anh nói trước đi. Anh xin lỗi, anh không nên nhắc đến chuyện nhân thần y gì đó. Sau này, anh chỉ dùng túi thơm em làm cho anh thôi. Những thứ khác, anh tuyệt đối không đụng vào. Ai còn nhắc đến cô ta trước mặt anh sẽ nổi giận với người đó. Xong rồi. Sao anh ấy lại đột ngột như vậy? Thôi bỏ đi. Vẫn là không nhắc đến nữa thì hơn. Vừa nãy em định nói gì với anh? Đúng rồi. Chẳng phải 2 ngày nữa là đến chung kết sao? Trận chung kết lần này không hề tầm thường. Em muốn tự tay bào chế kiểu chuyển hoàn hồn đan tại chỗ. Chỉ là dược liệu này. Em cứ nói đi. Cho dù là gan rồng tùy phượng, anh cũng sẽ tìm về cho em. Nào, thật sao? Nói đi. Vậy em cần
Bột ngọc trai biển sâu, hà thủ ô trăm năm, tuyết sơn băng liên lụy. Dược liệu chính phu nhân cần chỉ có bấy nhiêu thôi. Còn lại cũng sẽ gửi thư điện tử cho mọi người. Mọi người về xem qua nhé. Hà thủ ô trăm năm. Nghe nói thứ này trên thế giới còn lại không đến 2 gốc. Tuyết sơn băng liên lụy còn khó kiếm hơn. Nơi đó vốn không phải chỗ con người có thể ở được. Phó tổng, những dược liệu này có tiền cũng chưa chắc mua được. Độ khó này đúng là nghịch thiên mà. Tôi không cần biết các người dùng cách gì. Trước trận chung kết nhất định phải tìm thấy. Nếu làm lỡ trận đấu, hậu quả thế nào? Các người tự biết. Rõ phó tổng. Chúng tôi đi làm ngay. Nửa tháng sau. Phó tổng, ngài vừa xuống máy bay đã bôn ba suốt đêm. Ngày mai tại giải đấu đỉnh phong vẫn phải tham dự với tư cách đại diện nhà đầu tư không? Đương nhiên phải đi. Nhưng bây giờ đi đón vợ tôi tan làm trước đã. Được thôi. Tô Mạn Thanh, cô lại muốn làm gì nữa? Tất nhiên là khiến cô sống không bằng mất mạng rồi. Đừng tốn công vô ích nữa. Quán quân ngày mai chỉ có thể là tôi. Cái loại người như cô mà cũng xứng đáng giành quán quân sao? Có xứng hay không đâu phải do cô quyết định. Qua đêm nay cô chỉ là một con đàn bà bị người ta chơi đến nát bét mà thôi. Đến lúc đó tôi xem cô còn quyến rũ phó tổng thế nào. Cảnh Từ sẽ không tha cho các người đâu. Trông chừng nó cho kỹ. Ngày mai trước khi cuộc thi kết thúc, các người muốn chơi thế nào cũng được, chỉ cần giữ lại cho nó cái mạng, để nó nhìn tôi nhận giải là được. Cứ yên tâm, đảm bảo khiến nó sướng đến mức không dậy nổi luôn. Diệp Thanh Hoan, cái con nhỏ vô lương tâm này, chưa từng bao giờ chủ động liên lạc với tôi cả. Alo. Cái gì? Phó tổng, không xong rồi. Phu nhân bị người ta bắt cóc trước cửa đại y đường rồi. Cái gì? Triệu tập tất cả mọi người đi tìm ngay. Đừng chạm vào tôi. Buông tôi ra. Đừng chạm vào cô ấy. Xin lỗi, anh đến muộn rồi. Cảnh Từ. Nói. Ai sai khiến? Ông ơi, tôi nói là một người họ Tô. Tô Mạn Thanh. Phế bỏ bọn chúng cho tôi, ném vào đồn cảnh sát, cho ngồi tù mục xương. Tha mạng. Xin tha mạng. Cảnh Từ, có anh ở đây thật tốt quá. Đều tại anh. Lẽ ra anh nên đi đón em sớm hơn. Lần sau anh sẽ không bao giờ. Phó Cảnh Từ, em sẽ chịu trách nhiệm với anh. Chung kết quốc y đỉnh phong sắp bắt đầu. Cổng vào sắp đóng lại. Ai chưa vào sân coi như bỏ cuộc. 3. Sao Diệp Thanh Hoan vẫn chưa đến nhỉ? 2. Diệp Thanh Hoan chắc giờ này đang trốn vào góc nào đó mà khóc rồi. Chức quán quân này tôi nắm chắc rồi. 1. Khoan đã, còn tôi nữa. Sao cô ta lại đến được? Bọn vô dụng, đến một người cũng không giữ nổi. Đều tại Phó Cảnh Từ quá bám người, suýt chút nữa là hỏng việc rồi. May mà vẫn đến kịp. Tôi biết ngay cô chắc chắn sẽ đến mà. Tất nhiên rồi. Diệp Thanh Hoan,
Mạng của cô đúng là dai như rắn vậy, thế mà cũng thoát được ra. Những chuyện bẩn thỉu mà cô đã làm, đợi tôi giành quán quân rồi sẽ tính sổ với cô sau. Trật tự. Mời ban giám khảo vào chỗ. Translated and narrated by M Media. Mạn Thanh yên tâm, chuyện đã hứa với cô, tôi nhất định sẽ làm tốt. Chàng trai trẻ, rất kỳ vọng vào cậu đấy. Lão già này uống nhầm thuốc súng hả? Mời ba thí sinh lên sân khấu. Viện sĩ Trương này, tôi từng nghe sư phụ nhắc đến. Ông ấy tinh thông y lý, thông tuệ cổ kim, là nhân vật tầm cỡ bậc thầy. Nhưng giáo sư Lưu này thì đồ nhà quê. Giáo sư Lưu là danh y số 1 của kinh thị. Y thuật cao siêu, môn sinh đông đảo, bao gồm cả lúc hộ trần trước đây nói Mạnh tiên sinh là danh y số 1 kinh thị. Giờ ở vòng chung kết lại bảo giáo sư Lưu là danh y số 1 kinh thị. Danh hiệu này chắc là đi mua xỉ về hả? Cô dám nghi ngờ giám khảo sao? Không sao. Chúng ta tập trung thi đấu. Tập trung thi đấu đi. Giáo sư Lưu tính tình cũng khá thật, không thủ dai. Lão già khó tính này là ai thế? Mặt mũi thứ sưng xìa. Vị này chính là lão Âu Dương, người đã giải quyết nhiều bài toán y học khó. Hiện nay mỗi kỳ thi y học đều mời ông ấy làm giám khảo. Cái giải đấu đỉnh cao bây giờ đúng là ngày càng mất giá. Đến cả kẻ lừa đảo giang hồ cũng trà trộn vào được vòng chung kết, không phải? Lão Âu Dương, tôi và ông không thù không oán. Ông nói thế là có ý gì? Cô Diệp đúng là quý nhân hay quên nhỉ? Lúc ở Đại Y Đường, cô đeo mạng che mặt và đội nón đấu với Thạch Nhạc. Cái gọi là ngũ âm liệu pháp đó chẳng khác nào bùa chú đòi mạng. Loại người như cô chẳng phải là kẻ lừa đảo giang hồ sao? Lẽ nào yêu ông ấy là chuyện lần trước Tô Mạn Thanh mạo danh tôi ở Đại Y Đường? Lão Âu Dương, lần trước là lão Âu Dương nói đúng. Thứ tả môn ngoại đạo như cô căn bản không xứng bước vào giải đấu đỉnh phong. Cô đừng có mà đắc ý. Vào được chung kết thì đã sao? Ngôi vị quán quân chỉ có thể là của tôi thôi. Còn cô cùng lắm cũng chỉ là kẻ lót đường. Nếu đã tự tin đến thế, sao còn bắt cóc tôi làm gì? Không lẽ là sợ chính mình thua quá khó coi sao? Cô nói bậy. Diệp Thanh Hoan, cô bớt giả vờ đi. Cô chẳng qua chỉ là một kẻ dựa hơi đi cửa sau, trà trộn vào làm chân sai vặt. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ, chị Mạn Thanh không chỉ có thực lực, nhân sâm, lập nhung, các loại dược liệu quý hiếm, cái gì cũng có. Mấy cái lá rau thối này cô nhặt ở chợ rau nào về vậy? Thứ này mà cũng dám mang đi thi sao? Trời ơi, dược liệu của bác sĩ Tô thật là quá mức sang chảnh. Còn của Diệp Thanh Hoan đây, nhìn sao mà bần hàn thế không biết. Dược liệu có quý đến đâu thì có ích gì, rơi vào tay Lăng Băm cũng là công cốc mà thôi. Đồ nghèo kiết xác. Tôi thấy cô chỉ là không mua nổi thôi. Tôi cũng không biết dược liệu của Phó Cảnh Từ chuẩn bị thế nào rồi. Phu nhân, dược liệu cô cần đã tìm thấy rồi. Tôi trước xem thử cái này. Hà thủ ô trăm năm, chúng tôi đã tìm khắp các hiệu thuốc lâu đời trên toàn quốc, cuối cùng mới cầu được từ tay một lão dược nông đã thuê 8 vệ sĩ hộ tống suốt dọc đường, chỉ sợ thở mạnh một hơi cũng làm nó hư hại mất. Còn cả cái này, Tuyết Sơn băng liên lụy, chúng tôi đã cử 20 thành viên đội leo núi lấy từ khe băng ở độ cao 8.000 mét, đến cả lá cũng không héo một chút nào. Tuyệt nhất là cái này. Đây chẳng phải là bột ngọc trai bình thường sao? Có gì mà ghê gớm chứ?
Phu nhân, để tìm được bột ngọc trai biển sâu 300 năm này, chúng tôi đã đào nửa tháng trời ở rãnh Mariana mới lấy được từ miệng cá mập đấy. Miệng cá mập, đây mới là sang chảnh thực sự. Những dược liệu quý giá thế này tôi chỉ mới thấy trên phim ngắn thôi. Người đứng đầu 3 gia tộc lớn mà phải đi chạy việc cho cô ấy, xem ra lai lịch của Diệp Thanh Hoan cũng không nhỏ đâu. Cô chắc chắn là đã bám vào đại gia nào rồi. Bằng không, sao cô có nhiều bảo bối thế này được? Tôi cứ tưởng ai đang sủa cơ chứ. Hóa ra là con chó của Tô Mạn Thanh đấy hả? Trật tự, bắt đầu cuộc thi. Người không liên quan không được làm ồn. Có mấy thứ này, việc giành chức quán quân chẳng phải là chuyện dễ như trở bàn tay sao? Đừng đắc ý quá sớm. Giáo sư Lưu là thầy của tôi. Lão Âu Dương ghét cô tận xương tủy. Cô thua chắc rồi. Không phải. Sao lão già này cứ lường tôi mãi thế? Lần trước Tô Mạn Thanh mạo danh cô để thi đấu, lão Âu Dương là giám khảo, chưa đợi cô vạch trần thì ông ta đã tức giận bỏ đi rồi. Chắc là ông ta tưởng cô là kẻ lừa đảo rồi. Tôi tự hỏi sao Tô Mạn Thanh lại có thể ngang ngược như vậy. Hóa ra là đang đào một cái hố lớn, chờ tôi ở đây. Không sao, với y thuật của cô, chắc chắn sẽ chinh phục được lão Âu Dương. Mượn lời chúc của anh, bắt đầu cuộc thi. Vòng thi này là chế thuốc. 3 vị bệnh nhân đều mắc cùng một chứng bệnh khó chữa. Thuốc của ai có hiệu quả nhanh nhất, công hiệu tốt nhất, người đó chính là quán quân. Chuyện nhỏ, kiểu chuyển hoàn hồn đan nhất định sẽ khiến căn bệnh khó chữa của các người sạch bách mọi mầm bệnh. Chờ thuốc của Diệp Thanh Hoan được dâng lên. Thủ pháp này, kiểu chuyển hoàn hồn đan, y đạo được truyền thừa, đã có người kế tục, có truyền nhân rồi. Nghe nói loại thuốc này có thể cải tử hoàn sinh. Hôm nay coi như được mở mang tầm mắt rồi. Phu nhân cố lên, cố lên. Giả thân giả quỷ. Cô nương đây chính là ưu tú. Cô có tức giận cũng chẳng làm gì được đâu. Đừng đắc ý quá sớm. Các vị giám khảo xin hãy xem qua. Uống viên đan dược này, bệnh nan y của bệnh nhân sẽ được chữa khỏi hoàn toàn. Chuyện gì thế này? Chuyện gì vậy? Ai dẫm lên chân tôi thế? Đừng hoảng loạn. Lỗi hệ thống điện, sẽ xong ngay thôi. Đan dược của tôi đâu? Chẳng lẽ là lúc mất điện hỗn loạn quá nên làm rơi mất rồi? Mau tìm đi. Tôi thấy là cô ta sợ hiệu quả thuốc không tốt nên cố tình giở trò mất điện đây mà. Giả thân giả quỷ, nhất định phải hủy bỏ tư cách dự thi. Đúng đấy, ngay cả thuốc cũng không lấy ra được mà còn dám nói mình có thể chữa bệnh. Tôi thấy cô chính là đồ lừa đảo.
Xem ra chỉ là loại lừa gạt người khác. Mất điện đột ngột, tất có ẩn ý. Đan dược biến mất không dấu vết, chắc chắn là có mờ ám. Tôi xin phép được trần trị lại. Trần trị lại. Cô tưởng giải đấu đỉnh phong này là nhà cô mở ra chắc. Cô muốn thế nào là thế đó sao? Không thua nổi thì nói thẳng đi. Đừng có ở đây mà làm mất mặt nữa. Cô gái nhỏ, muốn xin trần trị lại thì bắt buộc phải có người bảo lãnh. Nếu không thì cuộc thi đã quá nửa rồi. Có hiểm nghi là đang học lỏng đấy. Ai sẽ đứng ra bảo lãnh cho một phế vật, đến thuốc của mình còn không giữ nổi chứ? Tôi sẽ bảo lãnh. Tôi rất hiểu y thuật của Diệp Thanh Hoan, tuyệt đối không thể để kẻ tiểu nhân ở đây tác quái. Thạch Nhạc, cảm ơn anh. Thạch Nhạc, anh đừng quên, anh cũng là một thí sinh. Theo quy định, cùng đứng trên sàn đấu thì không có tư cách bảo lãnh. Cô, nếu không có ai bảo lãnh, Diệp Thanh Hoan hãy rút lui khỏi cuộc thi đi. Tôi sẽ bảo lãnh. Sao anh lại tới đây? Mau về đi. Giám khảo hôm nay đều là những nhân vật lớn, chắc chắn họ biết Phó Tổng. Anh giả mạo Phó Tổng trong dịp này sẽ bị lộ tẩy đấy. Mau lên. Yên tâm, anh đến để chống lưng cho em đây. Phó Tổng, sao ngài lại đích thân tới đây? Mời ngài ngồi ghế trên. Cuộc thi quốc y đỉnh phong này vốn dĩ là do nhà họ Phó tôi tổ chức. Vợ tôi chịu uất ức ở đây. Các vị là không coi Phó Cảnh từ tôi ra gì sao? Phó, Diệp Thanh Hoan là vợ ngài thì đã sao? Đây là cuộc thi. Cho dù cậu là Phó Tổng, cậu cũng không thể vì Diệp Thanh Hoan mà coi thường cuộc thi. Tác quái. Đan dược của phu nhân tôi bị trộm ngay trên sàn đấu, biến mất không dấu vết. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Rốt cuộc là ai đang coi thường cuộc thi? Tác quái. Nếu Diệp Thanh Hoan thực sự không có bản lĩnh thì thi lại có sao đâu? Hay là trong lòng một số người đang chột dạ? Hồ đồ, sức khỏe bệnh nhân sao có thể là trò đùa? Đúng vậy, Phó Cảnh từ tôi xin dùng tập đoàn Phó Thị và toàn bộ tài sản của Đại Y Đường để bảo đảm cho cô ấy. Nếu có bất kỳ vấn đề gì, tôi sẽ là người chịu trách nhiệm. Bây giờ, cô ấy có thể bắt đầu chữa bệnh được chưa? Được. Anh thực sự là Phó Tổng. Thanh Hoan, nghe anh này. Đợi thi xong rồi tính sổ với anh sau. Những dược liệu quý giá của cô đều mất sạch rồi. Tôi xem cô làm sao mà chữa bệnh đây? Thanh Hoan, con hãy nhớ kỹ, thuốc không phân sang hèn. Đối đúng chứng bệnh chính là thuốc tốt. Lương y như từ mẫu, đạo y chính là đạo người. Thuốc không phân sang hèn, lương y như từ mẫu. Trên thế gian này, không phải ai cũng có khả năng mua được dược liệu quý. Con hãy suy nghĩ xem, tại sao mình lại học y? Sư phụ, con hiểu rồi. Thuở đầu tôi học y chính là để dược liệu bình dân cũng có thể phát huy tác dụng lớn, để người nghèo cũng có thể thoát khỏi nỗi đau bệnh tật dai dẳng. Lên. Ban giám khảo, tôi không nhìn nhầm chứ? Kỹ thuật lợi hại quá. Hình như có một luồng ánh sáng vàng. Thật là loại người này. Tô Mạn Thanh, Lý Mộc Mộc, giáo sư Lưu bị nghi ngờ bắt cóc, hối lộ giám khảo đi cùng chúng tôi một chuyến. Buông tôi ra, tôi bị ép buộc. Bắt lại đi, Diệp Thanh Hoan, đồ tiện nhân. Hãy tự kiểm điểm cho tốt đi.
Tạm biệt. Diệp cô nương, trước đây lão phu đã nhận nhầm mắt cá thành chân châu. Xin lỗi cô. Lão tiên sinh nói quá lời rồi. Người làm y vốn dĩ nên lấy thực lực để nói chuyện. Chúc mừng cô. Danh xứng với thực. Y thuật của anh cũng rất cao minh. Sau này chúng ta giao lưu nhiều hơn. Giao lưu thì không cần đâu. Cô ấy là của tôi. Em đã hứa với anh sẽ chịu trách nhiệm với anh rồi. Tôi xin tuyên bố, người đoạt quán quân của cuộc thi quốc y đỉnh phong lần này là Diệp Thanh Hoan. Thanh Hoan. Vẫn còn giận sao? Rõ ràng em là truyền nhân của thần y mà không chịu nói với anh sớm, làm anh tìm muốn mất mạng. Được rồi Thanh Hoan, hai chúng ta huề nhau rồi nhé. Sau này anh đều nghe lời em, được không? Chỉ cưng chiều em thôi. Xem biểu hiện của anh thế nào đã. Tuân lệnh, vợ.